bé trong lịch sử của tin chặt như sẽ là từ nay Hmong Report của mạnh dễ ya lúc nào bé tôi chơi ít từ viên giàu tôi cùng bé nhớ trong lúc nào bé giờ thả cho poison control là gì chua lọ mua hay yo ý trong gì ấy cho chua và ninh nọ tàu ấy cho xe để tụi khen xử lý chua lọ na một đầu chua á chi và những để tụi khen ấy có nọ xào đã chi nữa đầu tụi khen cho xe tàu lúc nào cũng cho nên muốn chỉ được tụi viên giàu ta xin nó nhưng lúc bé của Christina. Hi Christina, I'm Gia. It's nice for you to be here with us today. I want to ask you that what's the whole topic of today? I wanted to talk about poison prevention and the free service that we have for people when they're poisoned in the state of California. Okay. Well, ý trong gì thì lúc nào bé thả cho California lúc tiếp theo sinh California nó giờ poison control là gì nóช่วยในชาวตัวเข่งต่อเชียนะ You can go ahead and continue. What is the California poison control system and what service does you guys provide? We're a toll-free service. Basically, we're a phone number that you can call 24 hours a day, 7 days a week. We never close about any type of poisoning question or poisoning emergency. Xử lý nhất họ provide nó họ cũng nông nó hay thì giờ đã chi hoặc là mua xí cost service hoặc là mua bát tôi bây giờ khu tao lại thì tôi thì cũng là cũng mấy tụi sáu tông yên tên nó bây mà lấy khai tụi sáu tông thì lấy giá đó nè là cũng mua thì có sáu tông nó là mua cho mình xin là tay bây xứ thì lấy chỉ cần ghi xa nếu nói lâu tôi vẫn thí như mình gặp lâu số một nhưng chỉ cần ghi ấy như mua tới mình đã chi dùng mua luôn nông cho tới chỗ lọ nó như khu là cô tao thế. It's a free service. Anybody can call. It doesn't matter where you were born or what kind of citizenship status you have in the United States. It's absolutely free. As long as you have a telephone, you can call us. Sa khai có nè, bảo mình thì chắc ngày thì nè hồ nó bé chỉ tao lại, với ô bị giờ thì lại chỉ charge như đó nè kia li, nè hồ nó đã đỡ xứ chỉ hai tiền nè nhó, nè do citizen là chia citizen, nhưng nè hồ tôi chỉ lấy trong xét giải tàu nhà bạn nè số lên số tụ lên nè. The service also provides interpreters in over 100 languages, so almost every language spoken in California can be provided with service. Okay. Ý giờ ở trong shop là thì bên mua năm đó họ nên nhớ đôi tay chờ nó này ạ. Thì là cũng mua cho nên là sĩ cho mình xin là té mua ít bùa họ luôn là bé hãy nên chỉ hãy mong một đôi cho một đôi thái một đôi mika là sĩ một đôi đu là một đôi té giờ lừa hãy nên hãy lùi xếp là mua ít bùa họ luôn đi ạ. Thì như này mong là chỉ có những hồ tô mù là cũng mong thiệt nè. And you may think that poisonings aren't something that would happen in your family, but poisonings happen every day. There are poisonous substances in our environment everywhere we look, in our homes, in our gardens, in our cars, and over 51% of children are poisoned throughout the year. Có nên cái chuyện thì cái chỗ lọ nó chỉ là poison control nó, như chia mua nhau li ở trên đi tụi kinh sư, sao có nên bảo thì mua nhau vào chế, mua nhau tàu té. Cho nên ở nhà mua tế là cũng mua ý chỉ họ yêu có theo ở đâu món nó sẽ là những mua chỉ cho 1% là chỉ cho 1% là đã cứ cho mình giàu sự xui xẻo nhưng mua cho poison control nó là chỉ những trâu chỉ cho 1% nó tức là nếu cứ hay thì cứ chỉ giờ thì tin nên nó nhỏ có thì là nó nè cái chỉ giờ có thì ở tàu xào ấy những cái rồi tụi kinh xứ là cũng mua. So today I'm going to talk about very common poisonings and how we can help prevent poisonings to our children. Nếu nào luôn chế lùi thả cho hai tiệt, giờ khi này có ba tuần này lý giải thì lý chỉ mua chua lọ nào là chuột trâu lúc này là chỉ thì lý chỉ mua ít cho kẻ thì lên từ trâu chua lọ nè. Some of the most common poisonings are ones that are found in the household, and they include things like household cleaners. Okay. I'm going to show you some examples today about very common household cleaners, things like this that are used to clean, the bathroom, the kitchen, etc. But they're very colorful and very bright, and they also smell very good to a child. Children can't read this, or adults who don't read English, or this is in Spanish, who don't read Spanish may have problems. And they look very similar to sports drinks or juice. So if they're stored together, they can cause a poisoning or be very confusing. They should always be stored separately. Okay. Can I take that from you, please? Yes. I just want to say this. Thank you. No problem. Sai cái này bảo thì xử lý bông nó này giờ ít bông và bây giờ nên cho là chỉ cho là tu ba tu chế xử lý nó bông nó nói thì như ít khó cho là xóa ba xóa chế nè. Thế chỉ mà mình nhỏ giàu nó là chính cái xe thì nó chuan xóa chế nè. Cho có oli hay thật có khí là nếu xì ra rong cao này có bỏ có xì ra rong cao thì nếu chưa cá vậy tí nên xài thì nếu chua hậu thì mình nhỏ giàu giờ có nhận nó có hơi lùm mẹ là nè. Giờ có những nó có tới chính cái xe thì hay lý trả mình giàu những chính cái xe vậy là chỉ li mua hậu vì tôi khỏi thì bé mua cho đây li nọ giờ cho đây hậu nè thế chỉ mà có mua xe là mình chỉ trong ship thông thì tin lấy nhiều hậu thế giờ khỏi mình giàu là chỉ báo trả luôn. I also have another example.
This is a very common cleaning product used to clean floors and woods and things like that, and it looks very similar to juice. Lots of children drink juice, lots of adults drink juice. Again, you never want to store these together because it's very hard for a child or an adult to know which one is safe. Okay, thank you. Xử lý bông này bông chua bây giờ là chúa và chúa trái thia cũng muốn chúa đông là cũng tàu chúa tê lâu là cũng tàu thia thì khi mà nên chơi trong cái bây giờ mình nhỏ thế này nó là nhiều hậu apple juice là chỉ tên juice ấy nhiều có xì nó nè nên sai bông này bông tê hậu nè bông này là apple juice đó khi mà có trong cha này thọ có sẽ là chỉ sau mua bông này cho là cho ok rồi lúc chén trà cho mình nhỏ là hậu ok thì nếu như có sầu hình. Another very common poisoning is medication poisoning. Most fatal poisonings that happen are from medications. And I will show you some examples about how they look very similar to candy. Okay. Ý là chua và mua chỉ xin chấp lời giờ để chua non để tụi khen là chỉ chua non tụi khen xíu chua cho là blank là cũng vậy nè. Sorry. Thank you. So in this box we have lots of different medications that look just like candies. You can see that on the top, these are all candies, and on the bottom, these are all medicines. But if they were out of their bottle, or if someone didn't know how to read the bottle or know what they were, they could easily be mistaken for candy or food. So what we recommend is that you never leave medications unlocked or in reach of children, and that you also never store them together. I'll take that from you. Nếu xem là nó là cú tao so hay tiệt, giả tôi chua, giả tôi khó nồng nữa nè. Bé cho muốn mà bé nhìn nó tên là khủng lên coi là hay khó nổi mình chịu ởไปluôn cho nó no thì cho nó dùng khoản giao xứ. Thì chỉ có nên cái chuyện thì cho số non này khó nồng. Hồi cho cá này chua, nhưng mình chỉ trong shit thông nữa, còn này chỉ thông mới cho là cho kê, trả tên mình tôi mình nhỏ nó nhiều kê, đâu khỏi cho mình nhỏ là nhìn nó tên nó xứ, kê còn nên dọn trong ai thì thông mới cho là cho kê trái bên nó tao cháo kê, hồi mua tên mình được tụi kinh thế. We also have a game on the internet called at the website www.pills-versus-candy, where it matches an image of a candy with an image of a medication, so you can see how similar they look, and it's really great for teaching children to avoid poisonous products. Ý là có nên sử dụng cái xe thế có nên sử dụng họ một xí do lúc mua là có website này cũng mua coi thì con game này con game thì là play with share thì có cho mình ở này một play with share thế hay thì chua xuống đó con nổi thì có yêu chủ play thì có thứ con nổi có thứ chua có cho mình là thay bỏ thì giờ thứ con nổi thì chua thì chỉ nó sao. Another very common poisoning for children mostly also are personal care products. And what I mean by that are things that you have in your home or in your bathroom. Nail polish remover, hairspray, hair dye. All of those things are normally found in the bathroom. They're not locked up and they're easy for children to get into, especially little girls that like to mimic their moms. Mua cho chua và như vậy giờ chua bé chỉ chua mới chia nó giờ tao chấp lên này cho bao nhiêu phèn một cho mình xài bây giờ nhiều ôi là nhiều qua xí thế này chua tha cho tè thôi đi mất chạy tờ thế này chua bên plug hole là chỉ giả plug hole nó cho nhiều là chỉ cho mình giàu lo là chỉ cho mình cho nên uổng là gas chết mà là tôi mới cho chua này cho nó khổ lú không ná để chỉ là họ chỉ muốn cởi chia này ạ chỉ cho mình giàu mình điอยู่tới nhiệt lúa ấy là xa cho làอยู่นะแล้วพี่เนี่ยเราม้วนจะเราก็ใจใจไม่เราว่าได้ใจจะhọ sầu là tụi khen chỉ là cua họ tao mua chua là tụi khen chỉ cua họ mua tụi khen thiệt ấy còn này là mua cho chua này chia rong na. Even things that are very good for you that help you maintain your health, like toothpaste with fluoride can be poisonous if too much is consumed. Nobody locks up their toothpaste. We're not saying to do that. We're just saying to be safe and keep it out of reach of your children. Ý dạng thì ở nhà hôm nào ở nhà chỉ trong thôn này cho ở rạp là họ thiệt chốt thà tổ tè này ạ, giờ cho chốt xuân nhé nè, chốt xuân nhé nè, bây giờ ở lại chùa thầu đôi nút ta siêu là chỉ mòn tuôn đấy, bây giờ chỉ một tê chốt xuân nhé nè cho một chia kia đi, ta chỉ giờ hay thì tụi mình nhỏ tư là chỉ tụi mình tư, họ nó tông tàu thầu này chị, giờ ở đâu mua khẩu chỉ trong thiệt. Another very common poisoning is carbon monoxide poisoning, which is found a lot of times in homes from leaky pipes or people who don't have proper furnaces that try to heat their home using their stoves or a barbecue, which is never recommended because it produces a poisonous gas called carbon monoxide. Ít cho chua
Giờ dạo chỉ trong giờ thọ tư ni xì li khó chú tên đó nó giờ carbon dioxide lúc mong nó có giờ chỉ mà là lúc nó thế là chỉ cần nên nhon chuột thì mua tê rồi giờ này tụ cặp hai nữa tụ tao mình chỉ lò mình chỉ là link mình chỉ là nếu mà carbon dioxide giờ dạo chỉ trong kia li còn này họ sai này cặp hai còn trong thế là nè. And carbon monoxide is really scary because you can't smell it, you can't see it, and you don't know if you have a leak unless you have a carbon monoxide detector in your home, which is actually the law in California now. If you rent, your landlord must put a carbon monoxide detector in your home. So please ask your landlord to do that. Tu landlord là chỉ tu nên or tu chuyện này nên lúc chơi là chỉ tu chuyện thà nên lúc chơi này,แต่ฉันเอานี่จะเกยใจlà chỉ khó cá liเกยใจnày số linh số tu lúc tới theo nói thì là giờ chủ tao mua ít lúc carbon dioxide detector là chỉ ít lúc chua chờ cho là chơi hồi lúc chơi hay thì dùng mua cho nó ở linhตัวเลยจะchỉ trong đó hỏi thì dùng chỉ nó chưa chỉ bỏ đã chỉ nè dùng chưa ít cho ba chuaตัวซื้อdùng chỉ bỏ đã chỉ li dùng ở đây dùng gió cho chơi dùng tao cơ đó chỉ mà còn nên cái chơi thì nhiều chủ tao mua qua rồi rong hay thì họ đi lúc chơi bấm mua ít lúc chua chờ hay thì nên mua cho nó linh lo. Okay. Another common way people get poisoned in California and across the country are from poisonous plants. Today I'm going to talk about a couple of different ones that are particularly troublesome in the Hmong community. Nếu nó New York bây giờ tên đó chua chỉ này bọn này ít cho ba là rong cao thì chỉ này uế dạo uế tê poison là chỉ tê chua chỉ trong kinh thiết thì nếu nó New York bây mình chỉ cho con tuần gì. So all of these plants on this poster are poisonous and they are all found in the state of California. The ones that I think are particularly troublesome for the Hmong community because they are found in a lot of Thai herbal remedies are the castor bean as well as the angel's trumpet, sorry, right there. Ý dạo ở nơi xa khi đó bé hay ni mong có bé ngã xe thì bé tên cho chua họ vào chỉ là chỉ tê dạo ở bé nhẹ bé chính nhẹ cho bé vào bé chế na nếu mua ở hỏi được cho đốn là nó nếu mua ở họ chua là chỉ ở họ cho ở mong mua hàng cân cầu li xử lý cho nó nó một đầu cho nó ở nhau xí xẹt bé đây là bé cho chua. So the castor bean plant actually is used to make castor oil, which we use, for a lot of different things, but it's very, very poisonous. It can be fatal. And again, it's found in a lot of herbal remedies that are sold, in ethnic stores throughout the Central Valley and in California. Cho castor bean nó như cho ở tàu cho này cho tôi chủ sĩ tao nên tao ya, thế chỉ mà chỉ chúng mình đi bảo thì mình chỉ mua cho chua nhá hậu, cho chua ở lọ tao tí nên cho xe tu na. Ấy còn nên cái xe thì thôi cái xí nó nếu mua non tàu giả và tí nên mua xí cho một tàu chua ấy cho chua là cho mua đâu tê kiết khứ ná ấy giờ thì nên mua cho nó là gì còn nên ở trong sai thì ấy sẽ nên tụi khi bây giờ là chỉ ở đó khỏi thì nửa giờ cho chua mua tàu hình. The other one, angel's trumpet, is a little bit more troublesome because a lot of youth or adolescents take angel's trumpet because it causes hallucinogens, so it's an hallucinogenic, and so they take it for fun or to have a euphoria feeling. But it's very, very poisonous and can be fatal also for a child or an adult. Cho chuan đó nó ôi này cứ ý à và chỉnh chén gọi tôi khi có bé hay này mong bảo ai tiệt mua tê rau tí nên là bên mình chỉ mua cái xả nan đào là chỉ bên dạy mua bỏ tê dạo và chỉ trong chè là bên nhẫn nó cho chuan nó xử lý đó nó có là chỉ xóa xả là chỉ nó có một cái là dễ chè tê thầu nhiều và tới có chui ở kia tê mình tu mình nhỏ thế còn nên cái sẽ cho chuan này bỏ cho nó này chè sau phui rồi chậm nhỏ giàu là chỉ tê nên và nhỏ nung nhung lên để chậm nhỏ giàu một đầu teenager lên để chè nó hơi chỉ trong đó này thế. Also, there's a myth that it will help with asthma, but it definitely will not. So please don't ever give your child or an adult that to treat asthma. Also, if you're pregnant or breastfeeding, it's very, very dangerous to your child as well as you. Một cái linh là chỉ cho chua li asthma là chỉ cho mình nhỏ là uất chỉ chua tàu pa là chỉ cho ninh tư uất chỉ chua tàu pa là bé chỉ lúc chua cho là chờ có lúc con cháu cái tàu pa na, tí ninh bé xả thì cho non nhiều pa tàu để chỉ nhiều pa chỉ chua tàu đó nè. Thiết chỉ tay là xứ cho nên là mua là giảm món là biết cho xí như vậy còn nên chọn chuẩn tiền ní chỉ cho ba được khỏi ní cho chua mất thôi. Okay, so all of these plants are poisonous. Most of them are poisonous if you ingest them, inhale them, or if they touch you. It varies on the plant, but it's very important to never
eat any of these plants or to burn any of these plants. A couple of years ago, oleander, which is very common and found a lot of times on our freeways in the center divider, a family in Fresno actually had a bunch of oleander growing in their backyard, and they burned it to get rid of it, and they were all hospitalized because the fumes were so poisonous. Cái này thọ hai ý trong gì cha đôi bây chồng mong hai cho lên sự tụ cái này bảo thì nên cái gì thì giờ chuan đó nó nè nếu giờ thì nếu có này thứ này là gì nếu ở bà cho xứ là nên mua mỏ tàu nên nhiều ở tàu này mua đâu lại nhiều đó này cho share những tàu thiệt xử lý cho chuan những đồ này nó nè cho ở xí ba những đồ nó mua chỉ nên nhớ cho Fresno là tàu mua cho nó tàu hiện tại là cá vắt chi tàu là tàu mua lỡ còn nếu chỉ tháo mua lại thì chỉ mà thầu lỡ đó tàu đó là sẽ được ta nó chỉ nên nhớ được hồi chế không mó vì đâu khó thầu lỡ cho chua là nó thì tàu trừ tuần xe tôm một tàu lỡ thông là lú chế ở đây là sẽ được tàu mua tụ cá món đó nó ấy cái này số lượng tụ chỉ tháo mua lỡ đi chưa sinh chắc là chỉ tháo mua nó nè. So always call poison control if you have plants in your home that you aren't sure of what they are, or if you burn them or touch them and you start to feel sick, please call us immediately. Nếu thọ hay cái cô hú bé cho mong số linh số tù là chỉ thọ nên một hai đôi lửa tún hình thế hay thì do hay thì nên mua cho chút rồi nó là chỉ nên mua cho chút nên là cá và chỉ tao nên chỉ báo nè còn nên hú cho nên rồi poison control chỉ cho nên ở tô cua tê chua nó tê đỏ chua nó ấy theo lý chỉ ở đây từ khi mua tê giả ở chỉ trong. Okay. Next, I'm going to talk about some other herbal medicines that come from Thailand that are sold in a lot of the ethnic grocery stores. Xin là một tuần gì nữa thọ hay cho chua và nhớ đồ sát thay tế tua ở nị chỉ trong cho bé hay nị mong. The two herbal remedies that I'm referring to are Zangfa and Peiloa. Ở nhà chua nữa thọ hay nó cũng mua lắm bé thì Zangfa một trâu Peiloa nữa nè. Both of these have high levels of mercury and lead, which are very poisonous to not only children but also to adults. Cho chút là non cũng mua li hai mercury thế là ở lúc mong cũng chỉ mua nếu mình chỉ mua cho nên trong cái lipo giấy chỉ chờ nhớ cho hậu này ạ nếu chỉ trong cho bé hãy nên mong một trò cho nên lòng thế cho nên luồng cho mình ở giàu nè. So mercury is a naturally occurring element, just like lead, but mercury is found in the air, in the soil, and also in the water. But where we usually have most of our mercury poisoning from is fish, because fish consume it, fish live for a very long time, and then we as humans eat fish that sometimes contain high levels of mercury. Hay chắc là cho mercury ở dưới cho chua chỉ trong đó tụi khi này mình nhớ nói tên đó chua một trâu tê tê chua thì họ há đây này ạ. Giờ thì nhau há đây là nhà chị bây giờ nhau há đây ngồi xứ để nó tiêu thì nó hậu há đây chị bé cho nên nó bé nhẹ non chị này chị nhiều đồ bé kỳ đồ cá món là liên tàu thế. So the bigger the fish, generally, the longer it's lived and the more mercury it may have. So if you are a small child, it's not recommended that you eat those types of fish. Things like tuna or shark can have very large levels of mercury. Also, if you're pregnant or breastfeeding, definitely you do not want mercury because it can cause developmental problems in your unborn child or your infant. Thọ hay cho tờ cho bé cho món thì giờ nên nhẹ non chị ạ. Tuần chạy từ gì lo mà sai to thì tuần chạy nên nhỉ mua cho mercury nên tao nhớ họ tụi khen. Giờ thì thôi nên nói lên tờ là nó chạy nhớ giờ ý chỉ trong chút sinh cho cho mẹ giàu thế cho nên cho nên chạy bún mì cho mẹ giàu non tờ là lúc xuống tiền này ạ. Giờ thì có người ta chơi nhiều ở trâu cho mình nhỏ giàu là chỉ tụi mình nhỏ nhau có lúc plan để du là chỉ mua ít có theo trong vì đó khỏi thì có nó chọn chơi là một chơi nếu mua cho mercury là một tua có cho cam món nha là chỉ cái giàu rồi họ có lúc chơi là du tụi mình nhỏ là. Lead is another naturally occurring element that is found in some of those herbal remedies that are also sold in the ethnic grocery stores. And lead is very dangerous also because it can cause a lot of developmental delays and growth problems in small children and also unborn babies. Ý dàn gì ôi oli bắt của hai mươi mercury theo cũng mấy khẩu lẹt thế nữa cũng giờ ý họ trong deposit mà chị nhiều ở đâu hai đôi ít trong xe tiền nữa cũng giờ ý dạo ở đâu ít tây tụi mình nhỏ lớn lo chỉ tạo là chỉ tụi mình họ có lối chạy nhiều du lo dạ chỉ mua ít cái trong này dù chia sẻ nè cho khỏi tiền nếu mua tàu dạ nhau họ tây rau tây mỏ dù no chị nhiều kỳ trâu cá mỏ tụi khen thế vì tây mình tụi mình nhỏ ở dù mua tại này tụi mua rất share lại lo giờ cũng mua được là no lại là lo chỉ cho trong này khỏi dù xa chơi kia. Lead is very, very common in the United States, especially if you live in an older home that was built before 1978, because at that time lead still existed in paint. So if you live in an older home that has peeling paint that then peels off the wall, becomes paint chips on the floor, and then people walk over it or it becomes a dust, that dust is very toxic for your child.
giờ họ thì nên nhớ cho chế và nếu tao mua cho có xì thảo lúc chế nhớ nội xong ít xe cho bò xa chầu gì nè ít xe cho bò xa chầu gì nè cho có xì thảo lúc chay đỡ mua cho là nó nhớ cho họ nhớ cho chế này cho có bí bông lọ này bí cho bò áo cháo nhớ cho lúc chế chế thở cơn nhà tuần nè nhiều chỉ dùng cho tụ khen thì tụi mình nhỏ họ bảo chế. Lead can also be found in old batteries and old car parts, in soil, so you have to be very careful too in where you grow your vegetables. Or lead also can be found in pottery and some cheap dishware. Anytime especially in Mexican dishware where it's painted on pottery, a lot of times that paint is lead based. Bây giờ ở lại nhớ tao chỉ giờ lý tích không ở quốc cố này ở dù tao xin nhớ họ dù bảo chế rồi bị dù tây rồi tao xin là tây là cũng mua tây thổi nhưng mua được khỏi thì ở liền nhớ nên tây là mua chế nếu nhớ mua tây là nên nhớ chuột chủ nhớ rồi tây dù xin nhớ cho là ở bảo ở chế thì ở tây nên là thế cho nên xứ ở giờ nhớ là lừa tây thấu mua cho pottery là xin này bỏ đi bây mua tây này lu này khu là xin là mua xin cho là trâu chua lên đó cho nên mà thôi lại mua xin cho là ở chế mua cho nên nhớ hậu thế vậy nên là xin tên đó là chế còn nên nhớ chung thì tung xe là xin tên đó ở rồi dùng mua cá mó tao. So the pottery or other dishes with lead in them are fine if they are used just as decoration. However, once they are heated, the lead then leaches into the food, and that's how the lead exposure happens to people. Tây tài xí tây này tài hú là xí lúc tài tiêu là xí cho là uốn á giờ thì nếu muốn xí cho là uốn đi còn nếu rong câu nếu muốn sớ rong câu thì nếu có dễ khó rong thì xí nếu muốn cho xí cho là nó hầu là xí cho rau cho mỏ này thì đầu tiên nếu cứu tôi là xí đã xí cứu được lúc tài này thì nhiều ở đầu tiên là nó chịu xí tôi thì nhiều bí ở hậu lưỡi nhớ rồi cho tài ở thì ở đầu tiên rau tây mòn đây xí trong từ khen nó. So lead poisoning is again very, very common. Lead poisoning most affects children under the age of 6. It can cause irreversible brain damage, learning disabilities, fatigue, all sorts of problems. The best thing you can do is have your child tested for lead under the age of 6, and it's a free test provided by the California Health Department. Đây là California Health Department của thọ hai tia lời cô mua kho test ở xí kho của cho mình nhỏ giàu nhóc có nó nhung trò trong trò hậu nè trò kho cho mình nhỏ nó nhung trò trong trò hậu nè lời mua cho mó tàu chạy cho lệ non tàu Charlie lử cho nó nhung trò sáu nè chỉ có nên một trò là California Health này còn là mà lý qua của tụi mình nhỏ sẽ nếu mà mua kho cam món tại nhớ trò là tụi kinh thiết. And if they do find that your child has high levels of lead, they will help you to identify the source and make your family safe. Họ giờ thì là chớ tôi thì có tụi mình nó mua cho món nó nhớ rồi tụi khen chị là giờ bác khi thì mình tụi mình nhớ thế khi đó này có giờ ô lý trà này thế là giờ tao nhớ nhá sen thế giờ xây cho nên tụi khen thế vì đâu khỏi để cho chua nó giờ có tụi mình nhớ trong trong trò hậu mua là nhớ trò hậu là tụi khen nó thì giờ ở đâu là ô lý hai lúc giờ khi chị rong giờ hai lúc tới giờ chị giờ trò cá trò quả lại vì đâu khỏi tiền này giờ ủi giờ chị rong trò tụi khen sẽ kiểu lo theo lúc ở này giờ thiệt á. Okay. So next, I'm going to talk about mushroom poisoning and why that can be dangerous, especially in the Hmong community. Chúng gì nó muốn thay cho giấy này ở chọn giấy ở xí cho mushroom nhớ cho bên mông tây thơ or bây cho giấy ở nhiều khi thì đã chi là cho poison nó or chỉ trong đó bé thế. So mushrooms, many mushrooms are very, very poisonous, even fatal. They can cause, liver damage as well as other fatalities very quickly. The reason why the Hmong population tends to be more susceptible to mushroom poisoning is because a lot of times in their original countries, in Laos and such, they were used to picking or foraging mushrooms in their environment, and they knew they were safe, and it was part of their culture to eat them and pick them. Đợt bé hay này món này ít gì bé bé tên đó chua là sẽ bé bé trống chè bé nhà cho anh giấy thì bé nó anh giấy thì gì bé xài thì anh giấy nó cho ấy giả uốn nó tàu như có tàu ấy tới ở chỉ mua ấy có chỉ mua cho chua có từ ở chua lọ tàu gì tụi khen nè thì chỉ có bé sẽ đang cá xé để cho anh giấy nó ấy giả uốn cũng chỉ trong tụi khen thế nó nè. And the problem is that in the United States, there's a lot of mushrooms that look almost identical to the mushrooms that they used to pick in their home countries, except the ones here in the United States are very, very poisonous. Chọn chế rồi tới cho mình cả nó nữa mình chỉ mua ít trò xong rồi bây chọn chế nó sát tỷ u nè or bây giờ tàu nó thế tàu hậu để khi mà chọn chế sát tỷ nó nếu mua chua lọ or mua cua cân gạo li ấy giờ tiền này tàu bỏ chọn chế xong rồi li chọn chế thổi ý tàu nó như rồi cua tới chờ này chị cần này chủ sấy là rong thế trái bị chỉ chọn chế ít chữ nó. In 2010, there were 1,700 reported cases of mushroom-related illnesses and 2 deaths just in the state of California.
mua nó xong thôi là nó cũng mua cho nên ở cho trong lên ở trong trí cho cá máu ở nó chọn giấy nó ở tôi sẽ tôi tu là ở xử lý mua ở bên lên ở tôi tu sẽ bị đâu khó nó chọn giấy nó dọn kê một tôi khen cái này sẽ chính ta nữa nè. So please do not forage for mushrooms. Do not go and pick mushrooms. Please only buy mushrooms that are sold at the store because it's very difficult to be an expert in mushroom foraging. Nị sát thó có bé trong mong số lên số tù thó nèo chắc tầm một đầuอยู่ได้พุ่งที่ยืดเที่ยวหรือหายหนึ่งแล้วก็ต่อเที่ยวหายเที่ยวท้อที่เที่ยวไอ้นี่จะท้อหมู่เขยเต้นเจ๊ยาดอกขอตื้อยอดชาย้อนกาบาชิเต้านะไอ้ท้อก่อนในหมู่นอกจากเจ๊ละชิโยจันเจ๊ละเก๊กคือซื้อไอ้จันที่เรียจ่อโอ้ยงตรงนี้ตัวแข็ง And remember that cooking mushrooms does not remove the toxicity. They are still not safe if you cook them. tôi khỏi thì mua tên giấyอยู่khẩn thở nhiều ní chỉnh sẽ có muốn做了咯tết chuột ní chỉnh nhau lòng đại nè. Okay, next we're going to talk about cyanide poisoning and how that also has been used as a method of suicide amongst the Hmong population here in California. ส่วนสีน้ำมูลทอหายเชื้อจะช่วยยาสายไหนเราอยู่ไปตัวชีตัวไปเต้เนี่ยไปเต้ของเราชีเต้คนเจ้หมดเราเต้ยาว่าอยู่ตัวจ่อเชอเราชีมองเราได้ชีลินแต่ไปตัวชีจะเราไปตัวเข่งจะเราโซ่นอนเจก่อนทอมอชาเตอเราไปหายในมั่งเทีย So cyanide, just like lead, is also a naturally occurring element in the environment. However, there's no reason for humans to ever ingest it. It provides zero value. All it will do is cause a very severe poisoning. Cyanide cũng trong cái cho lẽ ô tô rồi ta nó bắt ta ở nhọc và thải cái nó thấy ở hai tiệm cho lẽ nó mà nếu ở đây mình tụi mình nhổ ở đây vô đây vô lúc cái chơi trong chơi Cyanide là cũng trong ý dạng của lẽ thế ôi ở giờ ý dạng ở trong cái ly trong chấp lại chỉ sau bên nọ chỉ sau bú cho là thứ vô lên này nhiều ở đây từ khi mò. So cyanide poisoning most of the time happens from inhalation of cyanide from a gas, but it also can happen if you ingest it. And I know that one of the cleaning products used in a lot of the cleaning of the traditional Hmong clothing with all of the metal contains cyanide. So this is very often sold at the local grocery stores or ethnic markets. Therefore, it's easily accessible. And there have been a few cases of people taking it, ingesting it in order to commit suicide. So it's very dangerous. Cho chua bé chỉ cho lần số bé tên nhẹ này ở ý bé hay nên mua bé nhẹ cho lần số cho nhẹ dùng mỗi cho tụi khen tụi tên lái nhẹ nước mình chỉ đuôi chỉ cho chua cho lần số nè cho chua đợi nữa giờ ý dạo chỉ trong đó khỏi thì mua canh lên nên thổi lập bò đôi hay dùng nhó sẽ chạy dập là bé nhẹ mỗi cho là hậu có là tụi khen cho là cho xe mũ kia lên đó mua non táo khỏi khe rồi chỉ non táo khỏi té mình đôi lọ bé hãy nên mong là chỉ lựa hãy nên tàu chỉ cho chua cho là hậu còn là cho xe mù còn này sẽ là họ chính pha theo những chỉ để chua là thọ nên tên này tên gì mà tên chua kia nè. It's also very important if that you use this type of cleaner to clean your traditional clothing that you never leave it out so that your child could accidentally eat it. Again, any type of cleaning product, any type of medication should always be locked up and out of reach of children. Nếu thọ hay ý trong việc thì thọ còn nên sử dụng có cho chua ở sai này nó chia chỉ cho chua nên mới chỉ cho lần số này tên nhẹ là chỉ tên số thì dạng là tụi khe còn nên đặt cái chuyện này đó nếu mới chết có rong mới có rong chia tên mình tụi mình nhớ tên lịch trình giá chua tên lịch trình mới tôi cho là hậu giờ kể này. Okay. And I know we already talked a little bit about poisoning from mercury in different types of fish, but I also want to talk about Chigotera poisoning that comes from eating barracudas or other large fish like snapper, grouper, things like that, because it is very common in the state of California and also by the Hmong population to eat the barracuda. Tất nhiên thọ hay chơi ý dàn chạy ở hoa bè kia đó dễ dàn chạy ở lo hẹn nếu thứ bảo thì ở cô tôi thả thôi lo hay thì ở cô thả thôi cho bakery ở nhớ chọn chạy lo như thế nào nữa cô chỉ trong rồi chọn nên cũng mua mình nhỏ là gì thì mình tụi mình nhỏ nó chọn chạy là tất nhiên một tuần gì nữa thọ kia ý chọn gì hay thì chọn nên non chạy có non chạy chọn chạy nữa ở khi mua mỏ tao. So Chigotera happens because of a toxin that grows within an algae that a lot of the barracuda or other large fish eat. And it's very difficult to know if the barracuda or another fish has ingested this toxin or has Chigotera poisoning because there's no foul odor or smell associated with the fish. Giờ chua nhớ đó nó hoa Chigotera nó cứ vậy cho chua giờ tên chạy vô lại chạy mẹ nó chạy lo nó chạy mẹ này chạy mua tên chạy này tên là cô tao nói cho chua này ok chạy bé cô tao nói cho chạy này thiết chạy nhiều rồi tụi khen mò đâu khỏi thì cho chua này dùng cho bao kelly chua tên chạy là hồ hà đây là nói là sẽ chạy dùng mỗi cho là sao là nó sẽ cô chỉ bao thiết.
So because it's almost impossible to tell if the fish has Chikatera poisoning, it's recommended that you don't eat barracuda, especially if you're pregnant or breastfeeding at this time. And some of the symptoms associated with having Chikatera poisoning are stomach pain, diarrhea, vomiting, things very similar to having food poisoning, where you should definitely seek medical help, but you can also always call poison control with questions. Dần dần nãy ta hay là nó mua cho chua nãy rồi tụi khen thọ hay shop lời cho nên mua mình nhỏ đó tọt sinh tú mình nhỏ này giờ nên sau nó dần dần nó được khỏi tiền nhiều rồi tụi khen là food poisoning rồi sản tổ máu táo hao lo địa táo hao lo rồi sinh xía thì nếu thấy chỉ trong như thật thứ này tụi nó thì nên tụi nó giờ cái dần dần là mua họ chỉ báo thì còn nên khu cho nên tôi cô tê món này còn là tôi cô về thế li bắt tụi có sai tao nữa. And always protect your child, because there have been even a few rare cases where the mother has been infected and has Chikatera poisoning and breastfeeds her child and then passes it to her child. So don't always think that just because you're eating it and your child isn't, that you're safe. It's best to avoid it completely. Thọ cha tới trong xe tia cho lên nè từ là bố mẹ là tụi khen nó một trâu như thế mình tụi mình nhỏ này giờ có sợ thì có nó tung chạy là xứ có tụi mình ở nó này có tụi mình chỉ mua tụi cá món nữa tại sao mà giờ có tụi nó tung chạy là tung chạy này tụi một quấy cho chua nhá trò có lúa chạy cho là du có mua cho mình cho cô mình đâu có cho mình nhỏ hậu thôi có tụi mình là hậu cho cô mình nữa có tụi khen là có tụi mình là có giờ kỳ hoặc cá món nữa có tụi khen vì cho cô mình có mua. And then I also just wanted to talk about medications. As you know, all medications should be prescribed by your doctor, and you should use a prescription to buy them. There's many reasons that we do this. However, a lot of medications within the Asian community, especially the Hmong population, are sold without a prescription in a lot of grocery stores or mom and pop stores. Thọ hay trong gì bé hay này món nhà bé nhà nó chua già li chỉ mua ít tụi cực không mó mới tránh tới sau này nhưng nếu mà bé cực không mó mi cao mà là bé nhà sữa tránh tới đó có là mới làm tới đó có cái mảng cao một bé li vậy này là bỏ điện tên đấy cái mà li một thọ cả chua này tụi này mò cả chua đó có này bé hay nên mua bé chỉ chua mua lên tới gì thọ cái nên cái xe thì vì đi chạy đi cho mi cao là thế li u lên tới giờ vì đó khỏi thì dù thế thì nó chua ở kệ dù thế li bảo thì dù nó cả chua thì li chỉ cho nó xứ nó nè. So in a recent study that just came out in May of this year, that we examined stores in the Central Valley, and we found that 3 out of 4 stores contained prescription medications that should not be sold without, a doctor's approval. In fact, they included 35 medications that required a prescription. Rồi tôi có thì bé là bao ta la nãy giờ mua hai bị sự thì bé là bao ta la tôi mua cho chua nhưng chỉ nhỏ rồi mua cho là mua cho lúc khi kết khứ này khi video khỏi thì có nhiều mua chán tới thọ là tôi cứ không mua có thể lý do tao xứ. And 5 of these are actually discontinued by the FDA because they've been proven to be harmful to humans. So they absolutely should not be consumed. Mua lần đầu lúc kết khứ là tôi mua cho chua nó tôi mua chi lúa cho FDA là chỉ cho cua cho rau món nó thế cho cua cho chua nó là tôi nhớ hồi lúc chi lúa kết khứ nó là tôi mua chi lúa kết khứ nó chứ là dù ở đàn đó sáng là chỉ cho chạy là mua cho chua là một phần gì đó khỏi tiền nhiều cho tôi tin nên ở tôi dùng là cho xe nè. So I recommend, of course, first, please go to your doctor and get a prescription for any medication that you may need. However, if you are unable to do that and you still would like to buy your medications from your local grocery store, please call Poison Control first to find out if it's a safe medication or not. We will not report you. We're just going to try to keep you safe. Nếu thọ có bé hay này mong số lên số tuổi giờ này nó tê chua lên đó là thọ có nên mua cho nó cho chạy để tụi cứ không mó còn nên tê điều cho chua là nên tê li bảo hay tiệt giả từ chỉ nó họ giờ thì nên xả khi hay tiệt nên xả nó cho chua nên chỉ xả tao chán nó cho chạy để tụi cứ không mó vậy thọ thì tiệt còn nên sợ đợi who ít tụi poison control là chỉ ít tụi nên ở qua tê chua là nếu tụi cô cho chua ta cho cái mà lên nó tê li giờ có trong đó có tụi khen nữa. So poisonings happen every day throughout the world. Again, over 51% of poisonings happen to children under the age of 6. All we're trying to do is help you keep yourself and your family safe by providing a free service that you can always access anytime you have a poisoning emergency or a poisoning question. Nếu thọ có bé cho mong số lên số tuổi họ bảo thế hay thì tây poison là gì tây này chua lọ cho xe nó nếu một chút xíu chút chua nếu cần gọi đi đâu khỏi thì bé một tây chua li cho chua và tạo tao mong là nếu nhớ thông lại lúc trẻ cần gọi đi thì chỉ cho 1% này cho mình nhỏ giàu uống một tô trong trọ hậu là mà cho chua nằm táo cần gọi đi để còn nên số lên số tuổi thọ thì tia còn nên tụi cô tây chua nó có rong một tây chua nó chia có rong nữa. And poisonings happen to everyone. Almost everything that we have in our environment, being natural or something that's man-made, can be poisonous. It just depends on the dose or the amount that we ingest.
giờ chua xí tây không yêu xí này nhóm là tôi nên ủa là tao ủa có không là xí ủa tây không nó thì là một bữa chơi ya chua nhớ tao hậu xứ để có nên sẽ được hơi tiếng pha ya không yêu xí ya không yêu nó thế. Even too much water can be poisonous. There is such a thing as water poisoning. Okay. Đây xứ lọ yên mua chua lọ lên tàu đó khỏi thì yêu chỉ bỏ thì ở đây hay nếu muốn nâng tàu họ lúc company là chỉ nâng tàu họ cho châu họ lừa là tàu ở đây này yêu chỉ bỏ thì là tàu mà đã chỉ rồi họ đây xứ lọ yêu tàu tiếng pha thế nào nè. So please, because non-English speaking populations, especially people not born in the United States, are the most likely to be poisoned, please use our resources and call our free service anytime you have a question or an emergency. Nếu thọ tí hay thì chỉ sinh chất bởi bé hải nên mong là gì tôi cho lừa hải nên hoặc là chỉ bảo lừa mi cả na hoặc là tiền nó tê không là xứ là cụ thọ tí thế nếu thọ tí hay thì có bé sẽ đượcย้อนtrong hay thì hu là cho sáu tông là chỉ lừa tụ sáu tông hoặc là bà ta ở hải thuật số thời kia thì xa nếu nó nên gặp lão sư mong là chỉ cần kia li nếu chủ hu muốn nông là thế để thọ chỉ là có sự gì giả hoặc là tao mua chỉ là bé hải nên mong là chỉ rồi lừa hải nên để có sẽ được số linh sự tụ họ chỉ thế nào nè. And if you do call us, just so you know, over 80% of our calls can be handled over the phone without you having to go to the hospital or to the clinic. Cái này sẽ đến sẽ để mua gì cháu khó gì cháu cho tất cả ở khu tô một nè, ở thổ này khu tô này lấy tế tàu này chọn chế lúa này chế tài dùng về chế không mất là chế clinic này. However, if you do have an emergency that requires that you have medical attention, we will help you. We will let the closest hospital or clinic know that you're coming, what's happening, and exactly what needs to happen so that when you arrive, you don't have to tell your story again and you'll receive immediate service and treatment. Thế nữa thọ hai tia thọ tư giờ tiền đi khu tô một lần đời sáu tông đời là họ tô khe này hai tia là chỉ nên tô khe là hai tia nên mua mỏ li nói lâu giờ này mua cái emergency tia nên cho xíu li hai dù oppa chỉ xí hậu là chỉ nhưng bí mua tới mình tô khe nó có chui ở cái này chị nên khu khe cái là ta xin chị là giờ khe lúc chạy không bỏ ở trên sắp lời tia nên mỏ li nói vì li cha li nói thì thôi nên một son là lúc chạy không bỏ nên để chỉ tô hai non táo già nữa. So please keep our number saved in your cell phone or have it written down in your emergency numbers, or best of all, get one of our free stickers or magnets that has our 1-800 number. We also have materials in Hmong available. Thì người thọ có nên linh sự tuôn chọn chọn thì nên hỗ trợ một trò như tụ sáu tông ở nhà mua được bé tận đây nói vậy tụi ý buồn nào im ple học cá nào bé mà lấy cái này hay tiền tụ sáu tông hàng lịch trả để thọ thì tiền nên hỗ trợ một nè. And our website is calpoison.org, or if you are on social media, you can find us on Facebook and Twitter. Giờ thì nên nhớ có social media là gì, tại internet này chỉ là cũng một Twitter thì là cũng một Facebook thì nên xả báo cho là chuẩn gì này chỉ cần nên tí tao là của tao thế. And finally, if you would like to sign up to receive home and safety messages to your cell phone via text message, you can sign up by texting the word TIPS to the short code 69866. Giờ thì nên xả tao ít khó dùng như shop lời đây thì nên cứ text sang số tông một lọ của tao thế họ cá nào với mà lại thiệt thì giờ text đi chào một nè nên thì là dùng chỉ tao là dùng gì thế. But the best thing to do is to memorize and always have our free number available whenever you need it. Thì chỉ có dùng shop lời nó thọ hay nó biết sẽ hay thì giờ dùng gì shop lời thế giờ dùng shop lời giờย้อนtrong số tông ý buồn tại em mất giờ nên lúc số tông thì nên mà tới mẹ chỉ biết là của tao lại. Thank you very much for your time. Thank you very much for your time today too.